Thì video clip ngày hôm nay mình sẽ quay ở đây và bằng camera stream luôn, bởi vì nó liên quan tới việc livestream. Thế các bạn nghĩ streamer là một ngành khá là dễ dàng đúng không? Vậy thì các bạn nghĩ một ngày các streamer làm việc bao nhiêu tiếng? Ok các bạn ngày hôm nay chúng ta có mặt ở đây, chúng ta sẽ hỏi Linh Ngọc Đàm một câu, đó là một ngày Linh Ngọc Đàm làm việc bao nhiêu tiếng? Một ngày livestream 4 tiếng. Ok, tiếp. Sao? Phải không? Livestream đã 4 tiếng rồi. Ví dụ như mày đi quay chẳng hạn, mày không tính cái đường mày đi lại à? Thật ra Rồi. Thì tao hỏi một câu đó là mày làm cái này mày có cảm thấy cực không? Cực như chó vậy á. Là bảo không cực. Ok, nhưng mà mày có thích không? Thì thích bởi vì là mày thích hay thích bởi vì nó kiếm được tiền? tao thích tiền. Ok, là thích bởi vì nó kiếm ra tiền đúng không? Nhưng mà cực. Nhưng mà sẽ có rất là nhiều nghề. Ví dụ bây giờ có một nghề khác kiếm ra tiền nhưng mà cũng gọi là kiếm ra tiền cũng cực thôi, nhưng chắc chắn nghề làm cực rồi, nhưng mà kiếm ra tiền nhiều hơn cái nghề này, mày có bỏ cái này đi làm khác không? Nhưng mà ví dụ nhá, nghề hợp pháp, nghề gọi là hợp pháp, hợp với lại gọi là công dung ngôn hạnh và trong vậy mà cái không tao mày. Ý của mình là giữa hai công việc đều kiếm ra nhiều tiền thì mình sẽ chọn cái công việc mà mình thích hơn. Chứ tội gì mà mình chọn cái công việc mà mình không thích, đúng không? Khi mà đồng tiền nó không còn quan trọng nữa rồi, bởi vì hai bên như nhau đúng không? Thì mình sẽ phải chọn cái bên nào mà mình thích hơn. Thì nghề này là nghề mà tao thích hơn. Rồi, ok, cảm ơn Linh Ngọc Đàm. Một ngày Wendy stream mấy tiếng? Một ngày Wendy stream khoảng hồi trước là stream 5 tiếng, bây giờ ít rồi, bây giờ Wendy stream tầm khoảng còn 3 tiếng à. Ok, không vậy nhiều thì trước nữa. tổng thời gian mà Wendy làm việc để trước khi stream thì sẽ là bao nhiêu tiếng? Hồi trước stream 5 tiếng á thì một ngày làm việc chắc khoảng đâu đó khoảng 8 tiếng thôi. Khoảng 8 đến 10 tiếng thôi, tính luôn cả thời gian stream. Nhưng mà dạo này stream ít lại rồi thì bắt đầu mình kéo thời gian làm việc nhiều ra để mình quay những cái khác. Thì một ngày chắc tôi nghĩ là trừ thời gian ngủ ra, có nghĩa là ngủ thức dậy thì bắt đầu xem điện thoại, lên lịch coi hôm nay bắt đầu phải lên công ty làm cái gì, rồi bắt đầu thay đồ, rồi hoặc là lên kịch bản các kiểu, rồi bắt đầu đi quay, xong thường tối 11 giờ mới về nhà ăn, xong rồi bắt đầu đi ngủ, xong rồi ngày mai lại tiếp tục như vậy. Có bao giờ Wendy cảm thấy stress và muốn từ bỏ chưa? Stress thì có, nhưng mà chưa giờ muốn từ bỏ. Stress thì hầu như mỗi ngày. Một ngày làm việc của em bao nhiêu tiếng? Một ngày làm việc của em nó rơi vào tầm khoảng 8-9 tiếng gì đó. Trong đó chúng ta sẽ có 6 tiếng là stream này, còn 2-3 tiếng còn lại thì mình dùng để suy nghĩ content, suy nghĩ ý tưởng, rồi bắt off, rồi làm sao cho các bạn vui, bla bla bla. Đấy, đại loại là như vậy. Có bao giờ em cảm thấy stress không? Stress hả? Lúc trước khi bước vào cái nghề này thì em nghĩ nó không có stress đâu, nhưng mà tới thời điểm hiện tại thì em chưa bao giờ ghét cái nghề này như bây giờ cả. Nó rất là stress rất là nặng. Nó sẽ khi mà các bạn làm cho mọi người vui, mà khi mọi người không vui thì mọi người có thể nói các bạn cái này thế kia, rồi chưa bao giờ mình thấy nó phiền đến cuộc sống mình như bây giờ cả. Nên là bây giờ là thời điểm mình đang cảm thấy rất là stress và rất là không biết phải làm gì cả. Đấy. Nên hy vọng là các bạn sẽ ủng hộ mình để mình bớt stress. Đó là streamer thôi nha, còn chưa kể đó là có các bạn khác làm về nhạc, về ca hát, về làm nhạc thì phải viết nhạc, viết này nọ nữa. Thì xem thử các bạn làm về music hay là youtuber thì làm việc một ngày bao nhiêu tiếng? Hello anh Chuối. Hello em. Em có một câu hỏi muốn hỏi anh, đó là một ngày anh làm việc bao nhiêu tiếng? Khoảng tiếng. Ồ, vậy có bao giờ anh Chuối cảm thấy mệt mỏi và bị stress mà muốn từ bỏ chưa? Từ bỏ cái gì? Từ bỏ công việc đang làm nè. Hồi đó thì có, lúc mà mới bắt đầu. Còn bây giờ thì chắc là không có. Giờ uổng tiếc. Nhưng anh có bao giờ bị stress chưa? Thì dĩ nhiên rồi, thường xuyên. Làm việc nhiều quá phải bị stress rồi. Anh có bao giờ cảm thấy bị tiêu cực với comment của mọi người chưa?
comment của mọi người. Có lúc mà mới bắt đầu làm ướp banana vlog á, trời nhận được lắm. Giọng nói lúc nào cũng giống như đấm vô lỗ tai người ta. Nhưng mà nhận được mấy comment đó thì mình sửa mỗi ngày. Đó, giống như đang quay clip con anh ngồi sửa cho anh nè. Đó, đang cầm tờ giấy mà mình nói chuyện không được tự nhiên đó là cắt bỏ quay lại. Ok, cảm ơn anh Chuối. Bye bye em. Xin một ngày thì em sẽ làm việc bao nhiêu tiếng? Làm việc khoảng 8 tiếng. Là gồm có những việc gì? Buổi sáng thường là 10 giờ hoặc là 11 giờ có cuộc họp về làm clip và sản phẩm khác. Xong tới 12 giờ là nghỉ một chút. Sau đó là 1 giờ lại meeting tới 2 giờ. Xong 2 tới 2 giờ là chuẩn bị đi quay. Xong có ngày thì 4-5 giờ về, có ngày thì 6 giờ về. Nói chung là về thì lại họp nữa. Họp khoảng 1 tiếng hay 2 tiếng gì đó. Thì nếu mà tới sớm thì 6 giờ xong, còn nếu mà tới trễ thì 7 giờ xong. Xong sau đó mình coi cái clip của mình đã edit như nào, mình có cần sửa gì không gì đó. Sau đó mình mới về nhà. Bởi vì mà tất cả mọi người biết, em đều biết em là một YouTuber với cũng là creator mà làm về nhạc á, thì mọi người thường bảo là cái công việc rất là nhàn rỗi. Đây là em deep á em, deep lắm á em. Thì không biết đó là một ngày em sẽ làm việc bao nhiêu tiếng? Em full time chị ạ. Mọi người, em nói khoảng, em phải có cái khoảng mấy tiếng thật sự. Thật sự nha, đây là sự thật, tao có thể check VOD nha. Để em coi nào, từ mình lên công ty từ lúc 10 giờ đến 1 giờ sáng, 2 giờ sáng mới về. Gì? Công ty nào mở đến giờ 1 giờ sáng, 2 giờ sáng? Nhưng mà đó là sự thật. Em mở lại đây làm gì? Em làm những cái trò bí mật riêng tư. Với lòng gì? Không đâu. Tôi vừa thấy lòng si cạo râu ở trong chỗ kia, có lẽ là cạo râu hay đánh răng gì đó, có lẽ là đêm qua hay. What happened? Biết thật sự không? Này đừng chỉ đừng nói với em này này, trời ơi ăn nước quá à. Trời ơi các bạn ơi. Từ lần đã luôn giữ trong lòng bóng hình anh. Đã biết sao. Hôm nay một ngày thì em sẽ làm việc bao nhiêu tiếng? Tầm 6 tiếng. Rồi gồm có những gì? Em sẽ stream 2 tiếng, xong rồi họp với mọi người, rồi tập thu âm, rồi thu âm nữa. Cho nên là cũng khá là nhiều. Tùy ngày nữa, có ngày thì làm nhiều hơn. Ngày dài nhất mà em làm việc được mấy tiếng? Chắc là cả ngày á, tại vì em đi quay đa số là sẽ quay chung một ngày, dồn như một ngày để đi quay, cho nên là em sẽ quay rất là nhiều. Từ content này sang content khác, đủ một tuần, để content đủ một tuần. Ok. Có bao giờ em cảm thấy stress và muốn từ bỏ chưa? Stress và muốn từ bỏ cũng có. Áp lực từ cộng đồng mạng. Những cái comment mà tiêu cực, nhưng mà ý là không phải là góp ý, mà các bạn là kiểu giống như là chà đạp mình á, kiểu chà đạp mình xuống á. Mình cảm thấy lúc đó kiểu nhiều khi rất là muốn từ bỏ, nhưng mà vẫn không thể nào từ bỏ được. Đây là đam mê. Một ngày em sẽ làm việc mấy tiếng? Dạ 12 tiếng. Nghĩ sao lắm. Ok, thì 12 tiếng đó là em làm những việc gì? Là sáng vô em phải chạy xe vô công ty mất hết 2 tiếng. Khoảng Đây là đủ quá nghiêm túc không bà? nghiêm túc hả? Nghiêm túc. Ăn sáng. Sau khi sáng thì em vô trong phòng em chuẩn bị make up quay. Ok. Quay xong á thì bình thường em quay mấy tiếng? Em quay 5 tiếng. Rồi ok, vậy đó là việc 5 tiếng thôi, kết thúc chương trình. Cắt. Có bao giờ em cảm thấy là mình bị stress không? Công việc em luôn stress rất là nặng nề, mệt mỏi lắm, stress căng thẳng. Khi hai ta đã hết điều, cứ đi rồi sẽ đến, cứ im lặng sẽ qua. Một ngày thì anh sẽ làm việc mấy tiếng? Không có chính xác thì, nhưng mà anh tới từ khoảng 11 giờ trưa thì anh ở lại đây tới khoảng 11 giờ tối mới về. Thậm chí có thể trễ hơn, tính ra là 12 tiếng. Oh my god. Nhưng mà chắc là trong 12 tiếng đó anh không có làm việc hết đâu. Thì trong đó thì anh sẽ làm việc, anh stream mấy tiếng và những tiếng còn lại anh làm gì? Một tuần thì anh stream chỉ có vài buổi thôi, thì một buổi 1 tiếng.
Thí dụ một ngày stream 1 tiếng đi, thời gian còn lại thì anh dùng để tập hát và thu âm. Thu âm thì chiếm nhiều thời gian nhất của anh. Tại vì anh mới có kinh nghiệm thu âm gần đây thôi, cho nên anh thu âm hơi lâu. Câu hỏi thứ hai là có bao giờ anh cảm thấy stress và anh muốn từ bỏ công việc này chưa? Có. Đối với mình thì một ngày mình stream thì các bạn cũng thấy là một ngày mình sẽ stream 3 tiếng. Và xong sau đó mình sẽ đi quay video clip khoảng 3 đến 4 tiếng. Thỉnh thoảng có thể sẽ lâu hơn. Và nếu như mà chúng ta mà đi quay quảng cáo hay gì đó thì đôi khi nó còn lâu hơn một cách. Đó là chưa kể có một số streamer khác stream còn lâu hơn mình 1 tỷ lần. Thế nên thật sự là mình muốn nói đó là có rất là nhiều bạn muốn làm streamer, điều đó không phải là sai, không phải là không đúng hay là gì hết, nhưng mà mình cũng muốn cho các bạn thấy đó là các streamer làm việc một ngày cũng rất là nhiều và rất là khổ cực. Thế nên các bạn đừng nghĩ streamer chỉ là một công việc khá là rảnh rỗi và chỉ ngồi chơi game không và sẽ kiếm được tiền. Thì nếu như các bạn xem cái video clip này xong thì mình cũng hy vọng là các bạn có thể nhìn nhận streamer như là một cái nghề, và nó cũng đòi hỏi các bạn đầu tư nè, bỏ công sức, bỏ chất xám, bỏ thời gian và bỏ tiền. Lười thôi. Nếu như các bạn thực sự nghiêm túc và có ý định trở thành streamer thì việc đầu tiên mà mình có thể khuyên các bạn đó là các bạn hãy bắt tay vào stream ngay lúc này. Bởi vì thì ra là không ai có thể cho các bạn kinh nghiệm để mà livestream được hết. Tại vì mỗi cái trải nghiệm streamer của mỗi người thì sẽ khác nhau. Thế nên là streamer thì bắt đầu rất là đơn giản, nhưng mà để làm được hay không thì mình nghĩ cũng khá là khó. Ok, cảm ơn tất cả các bạn đã xem hết video clip này. Và nhớ để lại cho mình một like, một subscribe nha.